Vào tháng 8 năm 2024, Trung Quốc đã triển khai định danh điện tử. Người dân đăng ký định danh điện tử bằng cách quét căn cước và gương mặt của mình. Tài khoản định danh điện tử của Trung Quốc có thể dùng để đăng nhập vào 71 ứng dụng thương mại như mạng xã hội WeChat, dịch vụ mua sắm trực tuyến Taobao mà không cần sử dụng tài khoản riêng. Chính quyền Trung Quốc cho rằng định danh điện tử sẽ giúp bảo vệ danh tính cá nhân của người dùng, vì doanh nghiệp sẽ nắm được rất ít thông tin của khách hàng. Nhưng thay vào đó, chính quyền sẽ nắm được tất cả dữ liệu giao dịch. Dùng điện thoại để quét căn cước và gương mặt của mình, nghe giống như việc bạn vừa làm gần đây trên ứng dụng VNeID của Bộ Công an. Liệu VNeID có giống như định danh điện tử của Trung Quốc? Những lợi ích và bất lợi nào mà ứng dụng này mang đến? Tương lai của định danh điện tử Việt Nam sẽ ra sao? Siêu ứng dụng. Đây là ứng dụng VNeID trên điện thoại của bạn. Ứng dụng này có thể là ứng dụng bạn sử dụng nhiều nhất và quan trọng nhất trong tương lai. Tích hợp các loại giấy tờ, thực hiện thủ tục hành chính như đăng ký cư trú, nộp thuế, nộp phạt chỉ là một chức năng rất nhỏ của VNeID. VNeID sẽ mở ra vô số tiện ích thương mại. Ngay bây giờ, với một số ngân hàng, bạn đã có thể mở tài khoản ngân hàng trên điện thoại của mình rồi tiến hành thanh toán, chuyển khoản hay rút tiền mặt tại cây ATM. Bộ Công an cho biết VNeID sẽ kết hợp với ngân hàng để cho người dân vay tiền. Trong tương lai, VNeID còn dùng để thanh toán giống như Momo, VNPay và mua bán chứng khoán, nộp tiền điện, nước. Tất cả điều này được thực hiện nhờ vào chức năng định danh điện tử. Định danh điện tử là yếu tố cốt lõi của giao dịch điện tử, vì người bán và các nền tảng giao dịch online cần xác thực thông tin khách hàng, đảm bảo các giao dịch là thực chất. Kể cả trong đời sống thực, định danh điện tử sẽ giúp cho các giao dịch nhanh hơn, thông tin đầy đủ hơn, lưu trữ hiệu quả hơn. Định danh điện tử chắc chắn là ứng dụng sẽ mang đến nhiều tiện ích, nhưng bạn cũng sẽ đánh mất nhiều quyền lợi khác. Đó là những gì? Thu thập dữ liệu cho chính quyền. Ngay sau khi Trung Quốc ra mắt định danh điện tử, các chuyên gia đã quan ngại về việc kiểm soát toàn diện người dân. Một bình luận của tờ Bloomberg cho biết, định danh điện tử sẽ giúp chính quyền Trung Quốc biết được mọi hoạt động của người dân trên Internet. Đây có thể là tương lai của Việt Nam. VNeID không đơn thuần là ứng dụng xác thực điện tử. Để thực hiện các tiện ích, VNeID sẽ liên tục thu thập dữ liệu của bạn, tập hợp các dữ liệu này về một đầu mối là Bộ Công an. Ví dụ như để thực hiện các chức năng cho vay, VNeID có thể phải thu thập về công việc, thu nhập, tài sản, tài chính, thói quen mua sắm, hồ sơ sức khỏe, bảo hiểm, số người phụ thuộc. Ứng dụng này sau đó sẽ đánh giá khả năng mà bạn có thể trả được khoản vay. Về khía cạnh tài chính, việc thu thập, phân tích thông tin người dùng để chấm điểm tín dụng là bình thường, mang lại cơ hội tiếp cận tín dụng cho nhiều người không có lịch sử tài chính. Kể cả việc thanh toán online, việc thanh toán bằng điện thoại cũng là xu hướng bình thường hiện nay. Nhưng vì sao bạn nên cẩn trọng với VNeID? Khả năng kiểm soát người dân. Shen Kui, một giáo sư luật của trường Đại học Bắc Kinh, nói trong một bài đăng của trường rằng sự sôi động của nền kinh tế kỹ thuật số và xã hội Internet phụ thuộc vào một hệ thống đa trung tâm chứ không phải là một sự độc quyền tập trung. Đây cũng chính là mối lo ngại đối với VNeID. Đề án 06 của chính phủ đã quyết định biến VNeID trở thành một siêu ứng dụng đặc biệt nơi tập trung dữ liệu của toàn bộ người dân. Đối với các ứng dụng thương mại, bạn có nhiều lựa chọn. Nếu không thích ứng dụng này, bạn có thể dùng ứng dụng khác. Dữ liệu của bạn sẽ phân tán tại các ứng dụng khác nhau. Nhưng đối với VNeID, bạn bắt buộc phải sử dụng, ít nhất là dùng để định danh điện tử. Cho đến nay, chưa rõ việc định danh điện tử sẽ dẫn các giao dịch theo thời gian thực của người dùng đến Bộ Công an hay không. Với định hướng VNeID trở thành siêu ứng dụng, điều này có thể sẽ xảy ra. Điều đáng lo nhất là VNeID do Bộ Công an kiểm soát. Định danh điện tử của Trung Quốc ngay khi ra mắt đã làm dấy lên mối lo ngại về việc kiểm soát từng hành động trên Internet của người dân như lịch sử tìm kiếm, bài đăng, bình luận. Cuối tháng 12 năm 2024, Việt Nam đã ban hành quy định yêu cầu các mạng xã hội phải định danh người dùng bằng số điện thoại hoặc định danh điện tử. Hiện nay, bạn sẽ không thể sử dụng các dịch vụ quan trọng như tài chính mà không cần VNeID. Chính quyền cũng sẽ thử nghiệm việc sử dụng thẻ căn cước để đi tàu điện. Việc này hoàn toàn giống với Trung Quốc. Trong tương lai, VNeID có thể sẽ mở ra hàng loạt các dịch vụ khác như mua vé xe, thuê xe, mua hàng online, đặt phòng khách sạn, v.v. Trong một vài trường hợp,
Chính quyền có thể khóa VNeID của bạn và bạn không thể sử dụng bất kỳ dịch vụ nào cần đến định danh điện tử. Mặt khác, việc nắm toàn bộ dữ liệu của người dân và cố gắng thương mại hóa ứng dụng VNeID sẽ chi phối đáng kể, có thể khiến nền thương mại điện tử không còn công bằng. Tuy nhiên, xác thực điện tử là xu hướng không thể chối bỏ. Ngày càng có nhiều quốc gia áp dụng để phát triển kinh tế, tiện ích xã hội. Nhưng làm thế nào để định danh điện tử vừa tiện lợi vừa an toàn? Khác với các nước giống Trung Quốc, vào tháng 5 năm 2024, Liên minh châu Âu đã cấp phép cho ví định danh điện tử. Ứng dụng này về chức năng cũng giống như Trung Quốc hay Việt Nam, nhưng có nhiều thứ khác biệt đáng kể. Thứ nhất, người dùng sẽ có toàn quyền kiểm soát dữ liệu của mình ngay trên ứng dụng, lựa chọn dữ liệu nào được chia sẻ. Các nước châu Âu sẽ sử dụng công nghệ định danh phi tập trung, gồm có nhận dạng phi tập trung và chứng chỉ xác minh kỹ thuật số. Hai yếu tố này giúp người sử dụng làm chủ hoàn toàn dữ liệu của mình mà không cần một cơ quan trung ương thu thập và nắm dữ liệu. Thứ nhì, các nước trong liên minh sẽ thành lập cơ quan để giám sát việc sử dụng định danh điện tử. Liên minh châu Âu sẽ thành lập một nhóm làm việc để củng cố, phát triển định danh điện tử. Nước Úc cũng bắt đầu sử dụng định danh điện tử từ năm 2024. Úc cho phép người dân kiểm soát dữ liệu cá nhân của mình trong các giao dịch và ứng dụng sẽ thu thập thông tin tối thiểu nhất có thể. Người dân không bị bắt buộc sử dụng định danh điện tử. Úc chỉ định cơ quan riêng để giám sát định danh điện tử. Ngay tại Ấn Độ, chính phủ cũng thành lập một cơ quan riêng để quản lý việc định danh điện tử. Trong khi đó, định danh điện tử của Việt Nam thì do Bộ Công an toàn quyền kiểm soát, không một cơ quan nào khác tham gia giám sát về định danh điện tử. Và cũng không giống như các nước khác, Việt Nam cũng chưa ban hành bộ luật cụ thể về định danh điện tử. Cho đến nay, quy định về định danh điện tử là Luật Căn cước năm 2023 và Nghị định số 69 năm 2024 của Chính phủ. Cả hai văn bản này chỉ dừng lại ở việc thiết lập định danh điện tử, chưa có các quy định cụ thể về phạm vi thu thập dữ liệu, định vị người sử dụng, quyền riêng tư, bảo mật dữ liệu cá nhân đối với VNeID. Nói cách khác, Bộ Công an để trống rất nhiều không gian để VNeID trở thành một siêu ứng dụng thu thập, tập trung dữ liệu của người dân theo cách của Trung Quốc. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa để xem những video mới nhất. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất của Luật Khoa về rất là nhiều các chủ đề khác nhau qua email. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.